Dàn người tình màn ảnh của Triệu Lệ Dĩnh đã từng nổi tiếng một thời. Những nam diễn viên điển trai từng hợp tác với Triệu Lệ Dĩnh trong các dự án phim truyền hình. Triệu Lệ Dĩnh là hình mẫu người lý tưởng của nhiều người đàn ông, tuy ngoại hình không quá nổi bật nhưng khuôn mặt tròn trịa và những đường nét tinh tế của cô ấy lại khiến người ta cảm thấy siêu dễ thương. Triệu Lệ Dĩnh có khả năng biến hóa rất tốt, cô ấy có thể vào vai một tiểu yêu tinh đáng yêu hay một nữ sát thủ lạnh lùng, thậm chí là vai nữ tổng tài. Những vai diễn này đều nằm trong tầm kiểm soát của nàng tiểu hoa đáng và cô có thể hoàn thành xuất sắc vai diễn của mình. Không thể phủ nhận rằng Triệu Lệ Dĩnh là sao nữ có thực lực trong giới giải trí Trung Quốc. Cô ấy rất nghiêm túc và có trách nhiệm mỗi khi nhập vai, cô ấy có nguyên tắc và điểm mấu chốt của riêng mình, đặc biệt Lệ Dĩnh không thích sử dụng diễn viên đóng thế. Tất cả những gì Triệu Lệ Dĩnh có được hiện tại là kết quả của quá trình làm việc chăm chỉ của cô ấy. Trong làng giải trí, Triệu Lệ Dĩnh được mệnh danh là người đáng được tôn trọng, cô không bao giờ nghỉ ngơi trừ khi hoàn thành mục tiêu đã đặt ra. Triệu Lệ Dĩnh từng sánh đôi với nhiều sao nam đình đám. Sau khi những nam diễn viên này đóng phim cùng Triệu Lệ Dĩnh, danh tiếng và tầm ảnh hưởng của họ đã tăng lên vùng vụt. Vậy bạn có biết những sao nam nào đã đóng phim với Triệu Lệ Dĩnh không? 1. Trương Hàn. Nhắc đến những sao nam từng hợp tác với Triệu Lệ Dĩnh, cái tên đầu tiên mà nhiều người nghĩ đến nhất chính là Trương Hàn. Cách đây vài năm, Triệu Lệ Dĩnh và Trương Hàn từng hợp tác trong một bộ phim truyền hình Sam Sam tới rồi, bộ phim ăn khách được đông đảo khán giả trong và ngoài nước biết đến. Ấn tượng của người hâm mộ về bộ phim truyền hình Sam Sam đến rồi rất tốt. Trong bộ phim này, Trương Hàn đóng vai chủ tịch hống hách, còn Triệu Lệ Dĩnh vào vai một nhân viên mới ê chân ướt chân ráo y vào làm việc. Cặp đôi nam chính tổng tài ngoài lạnh trong nóng bên cạnh nữ chính ngọt ngào ngốc nghếch và có trái tim nhân hậu đương nhiên sẽ dễ dàng làm khán giả cảm thấy phấn khích. Đẹp, nổi tiếng và thành công, những tưởng Triệu Lệ Dĩnh sẽ là hình mẫu hoàn hảo trong mắt công chúng, nhưng thực tế cô lại là cái gai trong mắt không ít người bởi tần suất dính thị phi dày đặc và đời tư rối rắm. Nam diễn viên Trương Hàn, bạn diễn của Triệu Lệ Dĩnh trong Sam Sam đến đây ăn nào, từng công khai khẳng định rằng minh tinh 8X này không phải là người ngây thơ, hiền lành. Nếu đó là Sam Sam, có thể tôi sẽ yêu cô ấy, nhưng nếu là Triệu Lệ Dĩnh thì không. Sam Sam là cô gái ngây thơ, thanh thuần, Trương Hàn nói. Và với những thị phi Triệu Lệ Dĩnh từng gặp phải trong hơn 10 năm sự nghiệp đã phần nào chứng minh cho nhận xét nói trên của Trương Hàn. Một trong những scandal khó quên của Triệu Lệ Dĩnh là vụ cô nghi bị quản lý của tố đạo đức giả, hỗn hào và từng có quá khứ đi khách kiếm tiền, được đại gia bao nuôi. Ngoại hình không đẹp có thể thẩm mỹ nhưng đạo đức chẳng ra gì thì sửa kiểu gì đây? Điều kiện nào là cần cho một nghệ sĩ, nhân phẩm hay ngoại hình? Khi biết cô ta chẳng tốt đẹp gì, tôi đã định không làm quản lý cho cô ta nữa. Nhưng cô ta năn nỉ tôi nói rằng chỉ muốn đóng phim, không muốn làm nghề đó nữa, chuyện trước kia là do gia đình quá nghèo và cô khóc cực kỳ thảm thương. Vậy nên tôi mới nâng đỡ cô ta, nhưng cuối cùng cô ta lại vô ơn và qua cầu rút ván, quản lý cũ chỉ trích gay gắt Triệu Lệ Dĩnh. Hồi năm 2024, Triệu Lệ Dĩnh từng bị réo tên trong scandal mại dâm rúng động showbiz của nam diễn viên Trương Hạo Duy. Đáng chú ý, ông chủ của Trương Hạo Duy là Tiền Đa Đa lại có mối quan hệ thân thiết với Triệu Lệ Dĩnh. Điều này làm dấy lên tin đồn nữ diễn viên cũng là một mắt xích của đường dây mại dâm trong showbiz. Dù không có bằng chứng cụ thể, nhưng tin đồn này ảnh hưởng không nhỏ đến hình ảnh của Triệu Lệ Dĩnh. 2. Lý Dịch Phong. Khi nhắc đến bạn diễn Lý Dịch Phong, chúng ta có thể nghĩ đến Thanh Vân Chí, bộ phim do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai chính. Trong bộ phim này Lý Dịch Phong vào vai Trương Tiểu Phàm còn Lệ Dĩnh thủ vai Bích Giao. Phim kể về hai người yêu nhau, hận nhau nhưng sau cùng họ vẫn được ở bên nhau. Tuy nhiên bộ phim này vẫn chưa hoàn toàn kết thúc khi đang trong tiến trình làm phần 3. Không biết biên kịch có thêm khúc cue nào đặc biệt để tạo điểm nhấn hay không nhưng theo nguyên tắc gốc thì nội dung khá hấp dẫn. Cảm nhận của khán giả về cặp đôi màn ảnh Lý Dịch Phong và Triệu Lệ Dĩnh khá hoàn hảo, để lại ấn tượng sâu sắc với người xem. Lý Dịch Phong và Triệu Lệ Dĩnh cũng đã vươn lên rất nhiều về danh tiếng sau bộ phim Thanh Vân Chí. Giờ đây, cả hai đều là những ngôi sao hạng A trong làng giải trí nhờ sự nỗ lực không ngừng nghỉ. Tru Tiên là bộ tiểu thuyết thần tiên kiếm hiệp rất được yêu thích do Tiêu Đỉnh sáng tác. Ngay từ năm 2003 khi còn chưa hoàn thành, cuốn tiểu thuyết này đã làm nên một cơn sốt trong giới văn học mạng và nhận được sự quan tâm của đông đảo bạn đọc. Chính vì sức hút của nó mà công ty Hoang Thụy đã không tiếc tiền mua bản quyền chuyển thể và mời một dàn diễn viên gồm những gương mặt nổi tiếng tham gia. Vào tối qua, lễ ra mắt phim Tru Tiên, Thanh Vân Chí đã được tổ chức với sự tham dự của dàn diễn viên đình đám.
Trong đó đáng chú ý là 3 diễn viên chính của bộ phim, Lý Dịch Phong, Triệu Lệ Dĩnh và Dương Tử. Trong phim, Trương Tiểu Phàm, Lý Dịch Phong sẽ có mối tình tay ba với hai mỹ nhân là Bích Giao, Triệu Lệ Dĩnh và Lục Tuyết Kỳ, Dương Tử, đang xen vào đó là những cuộc chiến giữa người và quỷ. 3. Trần Vĩ Đình. Lần hợp tác giữa Trần Vĩ Đình và Triệu Lệ Dĩnh là trong tác phẩm Lão Cửu Môn. Bộ phim đã để lại ấn tượng sâu sắc cho người xem, tất nhiên, ngoài bộ phim này, hai người từng nhiều lần tái hợp tuy nhiên đây là tác phẩm nổi bật nhất. Thời điểm phát sóng, rating và lượng phát sóng đã tăng mạnh. Hai diễn viên chính đã có thêm rất đông người hâm mộ kể từ sau bộ phim. Là hai ngôi sao có tiếng của Showbiz, Trần Vĩ Đình và Triệu Lệ Dĩnh rất có duyên với nhau. Sau khi đóng chung trong hai dự án phim rất nổi tiếng, mới đây cặp đôi này lại tái hợp trên sân khấu chương trình Úc Thanh Xuân của CCTV. Khoảnh khắc hai ngôi sao này cùng xuất hiện trong khung hình đã khiến khán giả bấn loạn. Triệu Lệ Dĩnh, Trần Vĩ Đình, Phùng Thiệu Phong, sao Hoa Ngữ. Triệu Lệ Dĩnh mặc chiếc váy trắng đơn giản, uốn tóc xoăn và trang điểm theo phong cách nàng thơ ngọt ngào. Qua ống kính của máy quay, Triệu Lệ Dĩnh khiến khán giả ngơ ngẩn vì ngày càng trẻ đẹp. Dù đã 35 tuổi nhưng Triệu Lệ Dĩnh không để lộ dấu hiệu xuống sắc. Gương mặt cô nàng vẫn tươi tắn và căng tràn sức sống. Nhờ sở hữu đôi mắt to tròn nên khi quay cận mặt, Triệu Lệ Dĩnh trông khá hút hồn. Nhìn sang bên cạnh, lại thấy Trần Vĩ Đình đẹp trai cao ráo đứng cạnh, bảo sao netizen không trầm trồ về khung hình quá chuẩn này. Vào năm 2016, Trần Vĩ Đình và Triệu Lệ Dĩnh đã hợp tác cùng nhau trong hai bộ phim là Lão Cửu Môn và Thục Sơn Chiến Kỷ. Gặt hái được nhiều thành công lớn sau khi phim lên sóng, hai ngôi sao này trở thành một trong những couple được khán giả yêu thích nhất trên màn ảnh. Chính khoảnh khắc Trần Vĩ Đình và Triệu Lệ Dĩnh đứng chung trên sân khấu đã giúp hai bộ phim từng đóng trước đó được quan tâm trở lại. 4. Trần Hiểu. Một trong những nam diễn viên đầu tiên hợp tác với Triệu Lệ Dĩnh phải kể đến Trần Hiểu. Thời điểm đó Triệu Lệ Dĩnh chưa là gì cả, chưa có danh tiếng, chưa có phim hot. Cho đến khi nàng hoa đáng hợp tác cùng Trần Hiểu trong Lục Trinh truyền kỳ, danh tiếng của cô bắt đầu nổi bật hơn. Cả kỹ năng diễn xuất và ngoại hình của Trần Hiểu và Triệu Lệ Dĩnh trong bộ phim này được khán giả đánh giá cao. Bộ phim đã được phát đi phát lại nhiều năm và trở thành tác phẩm kinh điển của màn ảnh Hoa ngữ. Hiện tại Trần Hiểu đã lập gia đình và lên chức bố, còn Triệu Lệ Dĩnh trở về cuộc sống độc thân sau ly hôn. Mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh và Trần Hiểu được cho là bắt đầu từ trên trường quay bộ phim Lục Trinh truyền kỳ. Những hành động thân mật, những lời nói mập mờ của họ mỗi khi xuất hiện trước ống kính đều khiến công chúng phải nghi ngờ về khả năng gây phim giả tình thật. Tuy nhiên, người trong cuộc chưa bao giờ lên tiếng, đặc biệt là Triệu Lệ Dĩnh luôn giữ thái độ lảng tránh mỗi khi được hỏi về tin đồn tình ái của cô và Trần Hiểu. Có lẽ, nữ diễn viên Hoa Thiên Cốt không muốn những vấn đề liên quan đến chuyện tình cảm của mình bị dư luận chú ý một cách thái quá. 5. Hoắc Kiến Hoa. Hoắc Kiến Hoa và Triệu Lệ Dĩnh nên duyên trong bộ phim Hoa Thiên Cốt. Thời điểm cả hai quay phim Hoa Thiên Cốt đã xuất hiện nhiều tin đồn về phim giả tình thật, tuy nhiên cả hai lựa chọn im lặng trước truyền thông. Phản ứng hóa học vô cùng tuyệt vời của Tiểu Cốt và Tôn Thượng trong Hoa Thiên Cốt khiến nhiều khán giả xem phim cảm thấy phấn khích. Hiện tại Hoắc Kiến Hoa đã kết hôn và có con, anh cũng ít xuất hiện trong làng giải trí và có sống cuộc sống hôn nhân hạnh phúc. Hoa Thiên Cốt là phim cổ trang nổi tiếng của màn ảnh Hoa ngữ, được khán giả trong và ngoài nước xem đi xem lại nhiều lần trong 9 năm qua. Chiều ngày 3 tháng 2, một cảnh quay huyền thoại của Hoắc Kiến Hoa và Triệu Lệ Dĩnh trong phim bất ngờ hot trở lại, thống trị bảng hot search Weibo. Netizen khắp nơi ví đây là màn tái hợp đặc biệt của hai ngôi sao hạng A sau 9 năm kể từ màn kết hợp huyền thoại năm 2015. Nhân dịp này, một bí mật về Hoa Thiên Cốt cũng được hé lộ khiến fan phim dậy sóng. 6. Vương Nhất Bác. Cuối cùng là sao nam sinh năm 1995, một tiểu thịt tươi điển hình, đó chính là Vương Nhất Bác, năm nay mới 24 tuổi. Hai diễn viên trên nhau 10 tuổi nhưng họ tạo được chemistry rất tốt khi đứng cùng nhau. Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác hợp tác trong bộ phim cổ trang Hữu Phỉ phát sóng đầu năm 2021. Thời gian vừa qua đã xảy ra tranh cãi kịch liệt giữa fandom hai nhà Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác khi fan nhà gái hay đình công nghệ phản đối việc hai nghệ sĩ tái hợp trong dã man sinh trưởng. Vụ việc rùng bên này đã trở thành đề tài nóng trên mạng xã hội, phải cho đến khi Sina cấm ngôn và khóa hàng ngàn tài khoản Weibo của người hâm mộ hai bên lại thì drama mới có dấu hiệu lắng xuống. Không chỉ thế, ở phía dưới lẫn phía sau khán đài, cả hai cũng khiến nhiều người quắn quéo vì sự thân thiết, quan tâm lẫn nhau. Đặc biệt,
Nhiều fan của Vương Nhất Bác còn bày tỏ sự xúc động trước tình cảm mà Triệu Lệ Dĩnh dành cho Vương Nhất Bác thông qua hành động giới thiệu cậu với các tiền bối trong nghề. Cụ thể, có một khoảnh khắc trên sân khấu, sau khi các giải thưởng đã trao xong, các nghệ sĩ đạt giải quay quần với nhau để chụp ảnh chung và phỏng vấn. Trong lúc chờ đợi, Triệu Lệ Dĩnh đã trò chuyện rất vui vẻ với Triệu Y Phương, nhà sản xuất của bộ truyền hình xuất sắc nhất năm nay phim Nghề Cơn Bão Ngoại Giao. Sau đó cô quay người lại đứng một bên của Vương Nhất Bác và giới thiệu tiền bối với cậu em. Có lẽ vì có một chút hồi hộp nên tai của Vương Nhất Bác đã hơi đỏ lên. Theo bạn ai là bạn diễn ăn ý nhất với Triệu Lệ Dĩnh?